Nha, xin chào các bạn đã đến với kênh của mình. Thì mình đã trở lại ở đây. Hôm nay mình sẽ làm một cái video, đó là hướng dẫn cho các bạn cách làm slime trong suốt nha. Thì cái video lúc trước, mấy cái video lúc trước thì các bạn lướt xuống các bạn sẽ thấy là mình cũng đã hướng dẫn là slime trong suốt rồi. Nhưng mà tại vì có kim tuyến á, cho nên là cái màu của nó các bạn không thấy rõ được á. Cho nên là hôm nay mình sẽ làm lại nha. Và bạn nào chưa đăng ký phía dưới, các bạn hãy đăng ký phía dưới để mình ra thiệt là nhiều video mới nha. Và trước khi vào video, các bạn hãy bấm cho mình một cái like thiệt là bự để mình có tinh thần hơn và ra thiệt là nhiều video mới nha. Và hãy đăng ký phía dưới nữa. Thì ok, bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu vào thôi. Let's go. Ok, bây giờ mình sẽ cho nước vào nha, nước lọc nha các bạn. Sẽ cho như đây và khuấy đều. Đó. Nếu mà các bạn thấy nó còn đặc thì các bạn cho thêm nước nha. Ok, mình thấy như đây được rồi. Bây giờ thì mình sẽ cho dung dịch rơ miệng vào nha. Đây các bạn, đây là dung dịch của mình pha với nước ha. Các bạn cũng có thể cho dung dịch không cũng được. Đây, ok, bây giờ mình sẽ cho từ từ vào nhé. Đây, nó đặt rất là nhanh luôn nè. Các bạn cũng có thể cho dung dịch không cũng được, thì mình pha nước cho nó dễ làm. Mình sẽ làm đặc tí xíu nha các bạn, để khi mà để sau 2 ngày để cho nó trong á thì nó đỡ bị chảy hơn. Còn nếu mà các bạn làm nó hơi lỏng lỏng á thì để 2 ngày sau thì nó sẽ bị chảy ra nha các bạn. Mình mới cho tí xíu nó đang động đặc lại hết rồi nè. Rồi mình sẽ cho thêm tí xíu nữa thôi nha. Làm bằng hồ thì nó rất là nhanh đông luôn. Và mình sẽ đóng lại và mình sẽ để sang một bên. Và bây giờ mình sẽ khuấy đều cái này. Đấy. Thôi nó còn như thế này các bạn. Ok, giờ mình sẽ lấy tay mình nhồi luôn ha. Mình sẽ để cầm cái một tay là cầm, một tay mình sẽ nhồi. Nhồi cho nó sạch cái đồ đựng của chúng ta luôn nha. Sạch cái đồ chúng ta làm chứ không được. Bây giờ các bạn thấy là nó chưa có trong luôn, nhưng mà để sau khoảng mấy ngày thì nó rất là trong luôn. Bạn nào kiên nhẫn thì đợi tới tuần nha. Mình không kiên nhẫn lắm, mình để 2 ngày thôi. Đây, sạch bóng luôn rồi nè. Bây giờ thì mình sẽ cho vào một cái đồ đựng nha. Bây giờ thì mình sẽ lấy cái đồ đựng ra. Đây là cái đồ đựng nhỏ của mình. Bây giờ mình sẽ để này ra một bên, mở ra và mình sẽ cho vào nha. Mình làm nó cũng hơi đặc á. Cái này nó còn hơi dính tay tí. Sẽ nhồi tí nữa. Mình làm rất là đặc luôn. Mà muốn cứng luôn cái này. Cái này nó hơi dính tay mình. Nhìn nó cũng khá đẹp. Cái mùi của nó mùi keo á. Mình chơi tí xíu, mình nhỏ xíu cho nó dẻo ra tí. Và ok, bây giờ mình sẽ cho vào đồ đựng nha. Và mình sẽ đóng nắp lại. Và mình sẽ đợi 2 ngày nha các bạn. Ok, các bạn đợi mình nào. Đây các bạn, đây là tác phẩm của mình sau khi để 2 ngày nha. Đây, không biết là thì mình làm trước nó cũng đặc như vậy thôi, nhưng mà cái hồ này thì mình thấy nó khá là dễ chảy á, thì mình làm rồi nên không biết là bây giờ nó có bị chảy hay không. Ok, đây các bạn thấy không, rất là trong suốt luôn nha. Ok, bây giờ mình sẽ mở ra nha. Đây các bạn nha, mình đụng vô thử xem. Nó lại bị chảy nha các bạn, nó bị chảy ra đó. Cho nên là ok, bây giờ mình sẽ cho dung dịch vào nha. Ok, mình đã cho dung dịch rồi các bạn thấy không? Nước nữa. Ok, bây giờ mình sẽ xoa nó. Đây, bấm to cho các bạn thấy. Mình sẽ xoa nó. Và mình sẽ làm cho nó hết dính.
Các bạn thấy nó rất là trong luôn, tại vì nó bị chảy thôi á. Rồi bay luôn cái nắp rồi. Đó, các bạn thấy chưa? Làm chăm suốt thì mình rất là thích chơi kiểu này luôn. Có thể nhìn thấy ngón tay luôn á. Bây giờ mình sẽ trộn đều và mình sẽ lấy ra ngoài. Đây. Rất là đẹp luôn. Và mình đã cho thêm một miếng dung dịch nữa để còn nó dính dính mình sẽ xoa đều và trộn lên. Đây, nhìn thấy nó rất là trong luôn á, rất là đẹp luôn. Rất là dễ thương. Đây, mình sẽ chơi cho các bạn xem nha. Các bạn thấy nó rất là trong suốt đẹp luôn. Mình thích màu trong suốt và dạng màu hồng á, đẹp hơn. Nhưng mình không có màu phẩm cho nên mình không có làm được. Rất là đẹp luôn. Mà chơi một hồi thì nó sẽ bị đục lại. Xung quanh nó còn dính còn dung dịch nè. Này mình dung dịch pha với nước nha, các bạn cũng có thể cho không dung dịch cũng được. Mình làm slime trong suốt á, để lâu cái nó cũng bị dính nè. Đây. Wow. Và ok, như vậy là mình đã chơi với các bạn với slime trong suốt này rồi nha. Đây. Wow. Cái tay của mình dính này luôn. Và cảm ơn các bạn đã xem hết cái video của mình. Và nếu mà các bạn thích video này, đừng quên để lại cho mình một like and subscribe phía dưới này nha. Rồi ok, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở các video sau.